Xin chào các bạn, hôm nay tôi sẽ giới thiệu với các bạn về một đầu video SVS chất lượng cao, rất đẹp và cực kỳ hiếm, đó chính là máy Panasonic NV-DX1. Máy này được thiết kế với mặt nhôm nhìn rất sang trọng. Đây chính là một đầu SVS Hi-Fi chất lượng cao. Ngoài ra máy này còn có thêm một tính năng đặc biệt nữa, đó chính là có thể ghi và phát âm thanh kỹ thuật số, có logo là DA. Âm thanh DA này có chất lượng tốt hơn Hi-Fi rất nhiều. Nó có độ phân giải là 20 bit và tốc độ lấy mẫu là 48 kHz, có thể nói là chất lượng hơn cả CD. Những model đầu S/S có chức năng DA này rất hiếm, đa phần chúng ta hay gặp trên thị trường đó chính là Victor HRZ1. Còn máy Pana NV-DX1 này chúng ta hiếm thấy trên thị trường. Máy này được trang trí với hai hồi bên hông nhìn rất sang trọng, và đây chính là hồi gỗ 100% chứ không phải là nhựa giả gỗ. Máy này được thiết kế ở dạng cửa ben. Khi chúng ta mở cửa ben ra, nhìn phong cách thiết kế của nó có thể thấy rằng máy này khá giống với máy NV-BS900, một model cũng khá thông dụng. Máy NV-BS900 có tông màu là xám đen, còn máy NV-DX1 này được thiết kế với tông màu trắng vàng là chủ đạo, rất sang trọng. Đây chính là cửa nạp băng của máy, máy này có phần dàn cơ đặt ở chính giữa. Về phần audio, ngoài việc có trang bị âm thanh DA ra, máy này còn có chức năng Multi-Stage Noise Sharpening. Còn về phần đầu từ thì sử dụng đầu từ Amorphous chất lượng cao. Còn về phần video thì máy này còn có tính năng lọc và xử lý IC kỹ thuật số. Đây chính là phần đồng hồ hiển thị của máy, bao gồm là timer, counter và hai đèn TVU dùng để chỉ thị mức âm lượng. Ở đây có một vài đèn LED dùng để chỉ thị các trạng thái của máy. Ở đây có 3 biến trở dùng để chỉnh chất lượng của hình ảnh. Đây chính là biến trở dùng để chỉnh tông màu từ đỏ sang xanh. Đây chính là biến trở dùng để chỉnh biên độ của màu sậm hoặc màu nhạt. Và đây chính là biến trở dùng để chỉnh chất lượng của hình ảnh từ mờ đến sắc nét. Ở đây chính là khu vực của phần âm thanh kỹ thuật số. Ở đây có đèn DA, khi chúng ta ghi và phát băng ở chế độ âm thanh kỹ thuật số thì đèn này sẽ sáng lên. Đây chính là công tắc dùng để chọn ngõ vào cho chức năng DA. Chúng ta có thể chọn từ cổng quang, cấp đồng trục hoặc là analog, tuner. Và đây chính là công tắc dùng để chọn âm thanh ngõ ra, chúng ta có thể chọn là Hi-Fi hoặc là âm thanh DA. Âm thanh DA nghe sẽ tốt hơn. Tốc độ lấy mẫu của âm thanh DA này có thể tự động chọn là 32 kHz hoặc là 48 kHz. Hai con số này nó khác với lại CD. CD thường là 44.1. Sở dĩ họ thiết kế tần số lấy mẫu khác với CD là để ngăn chặn tình trạng ghi đĩa lậu vi phạm bản quyền. Ở trong cửa ben nhỏ này có rất nhiều nút nhấn và công tắc. Phần phía dưới đây đó chính là cái nút nhấn dùng để thiết lập timer, RAM. Chọn chế độ ghi EBSB và chọn ngõ vào. Ở đây chính là các công tắc dùng để thiết lập các trạng thái hoạt động của máy. Và đây chính là hai biến trở thanh gạt dùng để chỉnh âm lượng khi ghi băng, và nó chỉ có tác dụng đối với âm thanh DA. Bên trong cửa nhỏ ở mặt trước có thêm các jack AV và S-Video input, rồi jack cắm headphone, jack cắm remote điều khiển, vân vân. NV-DX1 là một model khá hiếm trên thị trường và nó có giá xuất xưởng khá cao, 280.000 Yên. Cùng có tính năng DA nhưng chúng ta thấy rằng thiết kế của máy này có phần khá đơn giản hơn so với máy Victor HRZ1. Đây chính là phía sau của máy. Đây chính là các jack video in-out, có cả phần RCA và S-Video. Phía bên phải này đó chính là các jack audio dành cho Hi-Fi và normal. Còn đây chính là các jack của phần âm thanh kỹ thuật số. Đối với Victor HRZ1 thì phần âm thanh kỹ thuật số này sẽ đi chung jack với lại phần Hi-Fi, còn đối với máy NV-DX1 thì nó sẽ đi riêng. Đây chính là phần audio in-out của âm thanh kỹ thuật số. Đây chính là dạng analog RCA, các jack này đều được mạ vàng. Ngoài ra chúng ta có thể sử dụng chức năng DA. Đây chính là hai cổng cáp quang và đây chính là hai cổng cáp đồng trục in-out. Chúng ta có thể chọn bằng công tắc này.
Đây chính là hai hồi gỗ của máy. Đây chính là gỗ thật 100% chứ không phải là nhựa giả gỗ. Đây chính là bên trong của máy. Nó được thiết kế giống với lại NVBS900 với dàn cơ nằm ở giữa. Phần bên trái này đó chính là mạch xử lý âm thanh Hi-Fi. Phần bên phải này đó chính là phần xử lý video. Và phần phía sau máy này đó chính là mạch sạc vô. Những máy S và S đời cao của Bana thường được thiết kế với mạch Hi-Fi này được nằm riêng biệt, nằm bên trái như vậy. Chip xử lý Hi-Fi đó chính là chip BA7705K. Chip này được dùng trong máy chuyên dụng AG7500. Trên đây có chữ mắc lo, nó được thiết kế và sản xuất ra chuyên dùng cho những máy Hi-Fi GT4. Trên phần mạch Hi-Fi này có sử dụng rất nhiều những tụ audio dạng màu nâu đỏ như vậy, chứng tỏ chúng ta thấy rằng khi thiết kế họ đã rất quan tâm đến chất lượng của audio. Còn phần mạch bên phải này đó chính là mạch dùng để xử lý video. Thì đối với những máy Bana đời cao S và S thì thường bị hỏng tấm mạch này. Ở đây chính là tấm mạch sạc vô và điều khiển hệ thống. Trên đây sẽ có những chip lái động cơ và những biến trở để chỉnh định cho phần sạc vô. Máy này có sử dụng đến hai nguồn riêng biệt, nguồn xung và nguồn biến áp. Phần nguồn xung này sẽ cấp nguồn chính cho phần VFS và phần dàn cơ. Còn nguồn biến áp này sẽ cấp cho khối Hi-Fi. Việc thiết kế riêng biệt như vậy giúp hạn chế nhiễu qua lại giữa các nguồn, giúp cho tiếng Hi-Fi trở nên sạch hơn. Chúng ta có thể thấy rằng máy này có sự đầu tư và chất lượng của âm thanh. Đây chính là bộ nguồn xung của máy. Nhược điểm lớn nhất của những đầu video Bana đó chính là sử dụng nguồn xung bị rất kém, hay bị hỏng IC sơ cấp và STR và IC ổn áp thứ cấp là STK. Ngoài ra những cái tụ này rất dễ bị chảy nước. Ở đây thì tôi đã khôi phục được những cái tụ này rồi, tôi đã thay mới chúng. Đây chính là phần dàn cơ của máy. Máy này sử dụng dàn cơ loại G. Dàn cơ loại G cũng có rất nhiều biến thể. Đây chính là biến thể cao nhất. Nó có rất nhiều cải tiến. Đặc điểm nổi trội của dàn cơ này đó chính là có thời gian đáp ứng nhanh, chạy rất bền và khỏe. Các tín hiệu của âm thanh DA kỹ thuật số sẽ được ghi lên băng thông qua những mép từ trên trống từ. Cả phần trống từ và con lăn lâu từ này đều còn rất mới. Đây chính là phía dưới của máy. Đối với máy NVBS900 thì hộp dưới này đó chính là phần xử lý tín hiệu BS. Còn đối với máy NVDX1 này, phần phía dưới này là phần xử lý âm thanh DA kỹ thuật số. Các tụ ở đây đều sử dụng là tụ ELNA chất lượng cao. Và đây chính là hộp dùng để xử lý tín hiệu kỹ thuật số. Nó cũng chính là thành phần tinh hoa nhất tạo nên giá trị cho máy NVDX1 này. Trên đây sẽ có khối ADC chuyển đổi từ analog sang kỹ thuật số, rồi sẽ có các chip dùng để xử lý tín hiệu kỹ thuật số, rồi sẽ có bộ nhớ. Tín hiệu sau khi được xử lý sẽ được biến đổi DAC chuyển sang tín hiệu analog để chúng ta có thể nghe được. Cái chip ở đây được thiết kế và sản xuất bởi Matsushita. Ngoài ra ở đây còn có sử dụng thêm một số như IC hybrid nữa. Cấu trúc mạch này cũng khá là phức tạp. Đây chỉ là phía dưới của phần dàn cơ, một loại dàn cơ rất đặc trưng của Panasonic, loại G. Tuy nhiên đây chỉ là loại biến thể cao nhất. Loại này đã được cải tiến ở rất nhiều chỗ. Nó có đáp ứng nhanh, chạy rất bền. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau test máy. Bây giờ chúng ta sẽ cắm tín hiệu vào máy. Input đi ghi băng chúng ta sẽ cắm vào đây nè, là video in nè. Đây chính là video out. Chúng ta có thể sử dụng phần S video thì tốt hơn. Audio có hai phần, đó chính là Hi-Fi và DA. Đối với máy Victor HRZ1 thì là phần DA với lại Hi-Fi nối chung với nhau bên trong. Còn đối với máy NVDX1 thì nó đi riêng. Chúng ta cắm input vào đây, input vào DA chúng ta sẽ ghi được. Tuy nhiên cắm vậy thì chỉ ghi DA được thôi, không ghi Hi-Fi. Muốn ghi Hi-Fi chúng ta phải cắm thêm đường này. Trung suột.
Audio out chúng ta sẽ lấy ra ở đây. Ưu tiên là phần DA sẽ tốt hơn. Cắm vào ampli. Máy này có thể sử dụng như một đầu S và S thông thường với khả năng là ghi và phát âm thanh hi-fi. Máy có thể chấp nhận cả băng S và S và băng VHS thường. Tuy nhiên nếu chúng ta muốn ghi và phát âm thanh DA kỹ thuật số thì chúng ta buộc phải sử dụng băng S và S. Còn nếu chúng ta sử dụng băng VHS thường thì không thể ghi và phát âm thanh DA được. Ở đây tôi sử dụng băng S và S để ghi tín hiệu. Cuốn băng này là của Victor sản xuất ra chuyên phục vụ cho các máy DA. Khi chúng ta cho có băng S và S vào máy thì đèn DA sẽ sáng lên, báo hiệu là cho phép chúng ta ghi và phát âm thanh DA. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau test ghi băng. Cấp một tín hiệu vào máy. Bấm nút ghi. Bây giờ tôi lại để kiểm tra tín hiệu. Đây chính là tín hiệu mà chúng ta vừa ghi. Phần video rất tốt. Đèn DA này sáng lên chứng tỏ rằng máy này có đọc được âm thanh DA. Còn nếu giả sử như băng này không có DA hoặc là phần DA bị hỏng thì là đèn này sẽ tắt. Chúng ta có thể lựa chọn nghe giữa DA và hi-fi. Về lý thuyết thì âm thanh DA sẽ tốt hơn hi-fi. Tuy nhiên nếu mà nghe bằng tay thường thì chúng ta khó thể nào phân biệt được. Chất lượng ghi băng của máy này cũng rất tốt. Bây giờ tôi thử lấy băng vừa ghi cho vào máy Victor HRZ1. Play. Sau một lúc tracking thì máy này có lên âm thanh DA. Chất lượng âm thanh DA này cũng rất tốt. Vậy chúng ta có thể thấy rằng những máy nào có tính năng DA thì nó có thể tương thích với nhau. Băng ghi ở máy này có thể phát tốt ở máy khác. Vậy hôm nay tôi đã giới thiệu với các bạn về đầu Panasonic model là NV-DX1. Đây chính là một đầu S và S chất lượng cao. Nó có thêm tính năng DA, ghi và phát âm thanh kỹ thuật số. Không giống như máy Victor HRZ1, máy Pana NV-DX1 này khá hiếm trên thị trường. Nếu có cơ hội thì chúng ta sẽ cùng nhau đề cập sâu hơn về âm thanh DA trong những clip khác. Lần sau tôi sẽ giới thiệu với các bạn thêm nhiều đầu S và S chất lượng cao mà các bạn đón xem. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.